Một tòa tháp tài chính 108 tầng, cao 639 mét, được đề xuất tại Bắc Hà Nội, đang thu hút sự quan tâm đặc biệt của giới đầu tư và cộng đồng doanh nghiệp. Theo các nguồn công khai, dự án nằm trong tổ hợp Thành phố Thông minh Bắc Hà Nội, liên doanh giữa BRG và Sumitomo. Điều khiến thị trường chú ý không chỉ là chiều cao dự kiến vượt landmark 81, mà là vị trí chiến lược trên trục Nhật Tân - Nội Bài, cửa ngõ kết nối sân bay quốc tế với trung tâm thủ đô. Giới quan sát cho rằng nếu được triển khai đúng tiến độ và đúng quy hoạch được phê duyệt, công trình này có thể tạo ra tác động đáng kể đến thị trường bất động sản, văn phòng hạng A và dòng vốn đầu tư khu vực phía Bắc. Tuy nhiên, câu hỏi quan trọng hơn là dự án này đang ở giai đoạn nào, cơ sở pháp lý ra sao và liệu có đủ nền tảng kinh tế để hấp thụ nguồn cung lớn như vậy? Trong bối cảnh kinh tế Việt Nam tiếp tục hội nhập sâu vào chuỗi cung ứng toàn cầu, đặc biệt ở lĩnh vực công nghệ cao và logistics, mọi thay đổi về hạ tầng chiến lược đều có thể ảnh hưởng trực tiếp đến túi tiền của nhà đầu tư và người dân. Chúng ta sẽ cùng phân tích dựa trên dữ liệu công khai, văn bản chính thống và các yếu tố vĩ mô liên quan. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Hồ sơ tin tức News và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Phần 1. Diễn biến thực địa và cơ sở pháp lý. Theo các thông tin công khai từ chủ đầu tư và cơ quan chức năng Hà Nội trong những năm gần đây, dự án Thành phố Thông minh Bắc Hà Nội được quy hoạch tại khu vực các xã Hải Bối, Vĩnh Ngọc và Kim Nỗ thuộc địa bàn Đông Anh. Đây là khu vực nằm dọc trục Nhật Tân - Nội Bài, tuyến giao thông huyết mạch kết nối sân bay quốc tế với trung tâm thành phố. Vị trí này từ lâu đã được xác định trong các đồ án quy hoạch là cửa ngõ phát triển mới phía bắc sông Hồng. Dự án có tổng vốn đăng ký khoảng 4,2 tỷ USD theo công bố trước đây của liên doanh BRG và Sumitomo. Quy hoạch định hướng xây dựng một khu đô thị thông minh tích hợp nhà ở, thương mại, văn phòng, trung tâm tài chính và các tiện ích công cộng. Theo giới quan sát, điểm nhấn truyền thông gần đây là đề xuất tháp tài chính 108 tầng, cao 639 mét. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng mọi thông số chiều cao và chức năng công trình đều phải phụ thuộc vào phê duyệt chính thức của cơ quan có thẩm quyền và các điều chỉnh quy hoạch nếu có. Về tiến độ, dự án từng được khởi công giai đoạn đầu từ năm 2019 với hạng mục hạ tầng kỹ thuật. Sau đó, quá trình triển khai chịu tác động bởi nhiều yếu tố, bao gồm điều chỉnh quy hoạch và biến động kinh tế toàn cầu. Theo các nguồn công khai, trong năm 2024 và 2025, thành phố Hà Nội đã thúc đẩy rà soát các dự án lớn nhằm tháo gỡ vướng mắc về thủ tục đất đai, giải phóng mặt bằng và nghĩa vụ tài chính. Điều này tạo tiền đề để các dự án quy mô lớn có cơ hội tái khởi động khi điều kiện pháp lý được hoàn thiện. Một yếu tố quan trọng mà nhà đầu tư cần theo dõi là tiến độ giải phóng mặt bằng và bố trí tái định cư. Theo quy định của luật đất đai và các văn bản hướng dẫn, việc bồi thường phải dựa trên khung giá đất, phương án được phê duyệt và sự đồng thuận của người dân. Các nguồn tin chính thống cho thấy khu vực Đông Anh đã được quy hoạch nhiều khu tái định cư trong những năm qua nhằm phục vụ các dự án hạ tầng và đô thị. Tuy nhiên, tiến độ cụ thể của từng phân khu cần được kiểm chứng qua quyết định và báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố. Từ góc độ thị trường bất động sản, vị trí gần sân bay và nằm trên trục giao thông lớn thường tạo lợi thế thương mại rõ rệt. Theo kinh nghiệm quốc tế, các khu vực cửa ngõ hàng không thường phát triển mạnh về văn phòng, khách sạn và dịch vụ logistics. Tuy vậy, khả năng hấp thụ còn phụ thuộc vào tốc độ tăng trưởng kinh tế, nhu cầu thuê thực tế và chính sách thu hút doanh nghiệp. Nhà đầu tư nên phân biệt rõ giữa tiềm năng quy hoạch và dòng tiền thực tế. Về phía nhà thầu và năng lực triển khai, việc các doanh nghiệp xây dựng trong nước tham gia các dự án quy mô lớn không còn xa lạ. Tuy nhiên, các công trình siêu cao tầng đòi hỏi tiêu chuẩn kỹ thuật, an toàn và tài chính rất nghiêm ngặt. Theo thông lệ quốc tế, các dự án trên 100 tầng thường cần thời gian chuẩn bị dài, bao gồm khảo sát địa chất, thiết kế kỹ thuật chi tiết và thu xếp vốn. Vì vậy, mọi mốc tiến độ nếu được công bố cần được đối chiếu với hồ sơ pháp lý và hợp đồng EPC cụ thể.
Một câu hỏi được đặt ra là vì sao khu vực Bắc Hà Nội lại được nhấn mạnh trong chiến lược phát triển? Câu trả lời phần nào nằm ở định hướng giãn dân nội đô, phát triển đô thị hai bên sông Hồng và khai thác quỹ đất còn lớn tại Đông Anh. Ngoài ra, việc kết nối thuận lợi với các tỉnh công nghiệp phía Bắc như Bắc Ninh, Vĩnh Phúc và Hải Phòng cũng tạo ra lợi thế liên kết vùng. Tuy nhiên, cần giữ quan điểm thận trọng. Theo các chuyên gia kinh tế, thị trường bất động sản Việt Nam từng trải qua các chu kỳ tăng nóng và điều chỉnh mạnh. Do đó, mọi quyết định đầu tư nên dựa trên dữ liệu tài chính cá nhân, khả năng vay vốn và đánh giá rủi ro vĩ mô, thay vì chỉ dựa vào thông tin quy hoạch hoặc kỳ vọng tăng giá. Phần 2. Tác động kinh tế, logistics và dòng vốn đầu tư. Khi đánh giá một đại dự án đô thị có quy mô vốn hàng tỷ đô la Mỹ, điều quan trọng không nằm ở hình ảnh phối cảnh mà ở tác động kinh tế thực tế. Theo các tài liệu công khai trước đây, thành phố thông minh Bắc Hà Nội được định hướng phát triển theo mô hình đô thị thông minh, ứng dụng công nghệ quản lý năng lượng, giao thông và dịch vụ công. Tuy nhiên, để hiểu rõ ảnh hưởng đến túi tiền người dân và nhà đầu tư, chúng ta cần phân tích trên 3 trục chính: thị trường bất động sản, hệ thống logistics và bối cảnh kinh tế vĩ mô. Thứ nhất, về bất động sản. Khu vực Đông Anh trong nhiều năm qua đã ghi nhận sự quan tâm lớn từ giới đầu tư, đặc biệt sau khi có thông tin về các cây cầu mới qua sông Hồng và định hướng nâng cấp lên quận. Theo nguyên lý thị trường, hạ tầng giao thông cải thiện thường kéo theo kỳ vọng tăng giá đất. Tuy nhiên, giới chuyên gia cũng cảnh báo rằng giá trị bền vững phải dựa trên nhu cầu sử dụng thực tế, bao gồm mật độ dân cư, số lượng doanh nghiệp hoạt động và khả năng khai thác thương mại. Nếu nguồn cung căn hộ, biệt thự và văn phòng tăng nhanh hơn nhu cầu, áp lực điều chỉnh giá có thể xuất hiện. Thứ hai, về phân khúc văn phòng và trung tâm tài chính. Nếu tháp 108 tầng được phê duyệt và triển khai, nguồn cung văn phòng hạng A tại Hà Nội sẽ thay đổi đáng kể trong tương lai. Theo các báo cáo thị trường công khai của các đơn vị tư vấn quốc tế những năm gần đây, tỷ lệ lấp đầy văn phòng tại Hà Nội phụ thuộc nhiều vào tăng trưởng GDP và dòng vốn FDI. Do đó, khả năng hấp thụ diện tích lớn cần được đặt trong tương quan với tốc độ mở rộng của doanh nghiệp công nghệ, tài chính và dịch vụ chuyên nghiệp. Nhà đầu tư cần theo dõi sát số liệu FDI đăng ký và giải ngân chính thức để có góc nhìn khách quan. Thứ ba, về logistics và chuỗi cung ứng. Trục Nhật Tâm Nội Bài đóng vai trò quan trọng trong việc kết nối sân bay quốc tế với khu vực nội đô và các tỉnh công nghiệp phía Bắc. Theo các chiến lược phát triển giao thông đã được công bố, Hà Nội đang hướng tới tăng cường liên kết vùng với Hải Phòng và Quảng Ninh thông qua hệ thống cao tốc và cảng biển. Nếu các dự án này được triển khai đồng bộ, khu vực Bắc Hà Nội có thể hưởng lợi từ lưu lượng chuyên gia, kỹ sư và hàng hóa di chuyển qua sân bay. Tuy nhiên, lợi ích thực tế còn phụ thuộc vào năng lực khai thác của từng doanh nghiệp và mức độ cạnh tranh với các khu công nghiệp hiện hữu. Ở góc độ kinh tế vĩ mô, môi trường lãi suất, tỷ giá và chính sách tín dụng sẽ tác động trực tiếp đến thị trường. Khi lãi suất cho vay ở mức cao, chi phí vốn của doanh nghiệp bất động sản tăng lên, từ đó ảnh hưởng đến tiến độ triển khai. Ngược lại, khi chính sách tiền tệ được nới lỏng, thanh khoản thị trường có thể cải thiện nhưng cũng tiềm ẩn rủi ro bong bóng nếu dòng tiền không đi vào sản xuất. Vì vậy, nhà đầu tư cá nhân nên theo dõi thông báo chính thức từ Ngân hàng Nhà nước và các báo cáo kinh tế định kỳ. Một yếu tố khác không thể bỏ qua là xu hướng đầu tư ESG và phát triển bền vững. Các dự án đô thị thông minh, tiết kiệm năng lượng và giảm phát thải thường thu hút sự quan tâm của quỹ đầu tư quốc tế. Tuy nhiên, việc công bố mục tiêu trung hòa carbon cần đi kèm lộ trình cụ thể và kiểm chứng độc lập. Nếu không có tiêu chuẩn đo lường rõ ràng, cam kết môi trường có thể chỉ dừng ở mức định hướng. Tóm lại, tác động của dự án đối với thị trường tài chính và bất động sản không thể đánh giá chỉ qua quy mô vốn hay chiều cao công trình. Điều quan trọng là sự đồng bộ giữa quy hoạch, nhu cầu thực tế và bối cảnh kinh tế vĩ mô. Giữ quan điểm trung lập và dựa trên dữ liệu chính thống sẽ giúp nhà đầu tư hạn chế rủi ro trong các quyết định dài hạn. Phần 3. Khung thể chế, rủi ro và kịch bản tương lai. Để đánh giá triển vọng dài hạn của một dự án quy mô lớn, yếu tố thể chế và môi trường pháp lý đóng vai trò then chốt. Theo các văn bản chính thống được công bố trong những năm gần đây, chính phủ và các cơ quan trung ương đã nhiều lần nhấn mạnh yêu cầu hoàn thiện khung pháp lý về đất đai, đầu tư và đấu thầu nhằm tháo gỡ vướng mắc cho các dự án chậm tiến độ. Việc luật đất đai sửa đổi được Quốc hội thông qua và có lộ trình triển khai cụ thể được giới quan sát xem là bước đi quan trọng nhằm tăng tính minh bạch và ổn định của thị trường.
Tuy nhiên, từ quy định trên giấy đến thực thi thực tế luôn tồn tại khoảng cách. Các dự án đô thị quy mô lớn thường liên quan đến nhiều cơ quan quản lý, từ quy hoạch, xây dựng, tài nguyên môi trường đến phòng cháy chữa cháy và an toàn lao động. Vì vậy, tiến độ không chỉ phụ thuộc vào quyết tâm của chủ đầu tư mà còn vào khả năng phối hợp giữa các cấp chính quyền. Theo kinh nghiệm thị trường, những dự án càng phức tạp, càng đòi hỏi quy trình kiểm soát chặt chẽ và thời gian chuẩn bị dài. Một vấn đề khác cần được xem xét là cấu trúc vốn. Các dự án bất động sản lớn thường sử dụng kết hợp vốn chủ sở hữu và vốn vay. Trong bối cảnh thị trường tài chính toàn cầu biến động, chi phí vay ngoại tệ và rủi ro tỷ giá có thể ảnh hưởng đến hiệu quả đầu tư. Theo khuyến nghị của nhiều chuyên gia tài chính, doanh nghiệp cần minh bạch thông tin về trái phiếu, nghĩa vụ nợ và dòng tiền để duy trì niềm tin của thị trường. Đối với nhà đầu tư cá nhân, việc theo dõi báo cáo tài chính kiểm toán và thông tin công bố trên thị trường chứng khoán là bước không thể bỏ qua. Bên cạnh yếu tố tài chính, nhu cầu thực tế của nền kinh tế cũng quyết định thành công của một trung tâm tài chính mới. Hà Nội hiện đã có nhiều khu văn phòng tập trung tại quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Cầu Giấy và khu vực phía Tây. Do đó, câu hỏi đặt ra là liệu thị trường có đủ doanh nghiệp công nghệ, tài chính và dịch vụ để lấp đầy diện tích mới trong tương lai hay không? Theo các số liệu công khai về tăng trưởng GDP và thu hút FDI những năm gần đây, Việt Nam vẫn duy trì vị thế điểm đến sản xuất và công nghệ trong khu vực. Tuy nhiên, tốc độ mở rộng của khối dịch vụ cao cấp cần được theo dõi thêm qua từng năm. Một kịch bản tích cực có thể xảy ra nếu hạ tầng giao thông khu vực Bắc Hà Nội được triển khai đồng bộ, bao gồm các tuyến vành đai, cầu qua sông Hồng và kết nối đường sắt đô thị. Khi thời gian di chuyển được rút ngắn, giá trị thương mại của khu vực có thể được cải thiện. Ngược lại, nếu tiến độ hạ tầng chậm hơn kỳ vọng, áp lực tài chính lên chủ đầu tư và thị trường thứ cấp có thể gia tăng. Đây là yếu tố mà nhà đầu tư dài hạn cần tính đến trong mọi phương án. Ở góc độ quản trị rủi ro, sự thận trọng luôn cần được đặt lên hàng đầu. Thị trường bất động sản Việt Nam từng trải qua các giai đoạn tăng trưởng nhanh rồi điều chỉnh mạnh khi tín dụng bị siết lại. Vì vậy, việc sử dụng đòn bẩy tài chính quá cao có thể làm gia tăng rủi ro cá nhân. Các chuyên gia thường khuyến nghị phân bổ danh mục hợp lý giữa bất động sản, cổ phiếu, trái phiếu và vàng thay vì tập trung toàn bộ nguồn lực vào một tài sản duy nhất. Cuối cùng, cần nhấn mạnh rằng mọi dự báo đều phụ thuộc vào điều kiện kinh tế trong nước và quốc tế. Biến động thương mại toàn cầu, chính sách tiền tệ của các nền kinh tế lớn và xu hướng dịch chuyển chuỗi cung ứng đều có thể tác động đến Việt Nam. Do đó, việc theo dõi thông tin từ các cơ quan nhà nước, báo cáo của tổ chức quốc tế và công bố chính thức từ chủ đầu tư sẽ giúp người xem duy trì góc nhìn cân bằng, tránh kỳ vọng quá mức hoặc lo ngại không cần thiết. Tổng hợp lại, đề xuất tháp tài chính 108 tầng trong tổ hợp thành phố thông minh Bắc Hà Nội đang được nhìn nhận như một dấu mốc tham vọng của khu vực phía Bắc thủ đô. Tuy nhiên, dưới góc nhìn phân tích trung lập, giá trị thực sự của dự án không nằm ở chiều cao dự kiến mà ở tính khả thi pháp lý, cấu trúc vốn và nhu cầu thị trường trong dài hạn. Theo các thông tin công khai trước đây, dự án đã trải qua nhiều giai đoạn điều chỉnh và hoàn thiện thủ tục. Điều đó cho thấy các đại dự án hạ tầng và đô thị luôn cần thời gian để đồng bộ giữa quy hoạch, giải phóng mặt bằng và huy động nguồn lực tài chính. Vì vậy, giới đầu tư cần theo dõi sát các quyết định phê duyệt chính thức thay vì dựa vào kỳ vọng hoặc thông tin lan truyền trên mạng xã hội. Ở góc độ tài chính cá nhân, bất động sản chỉ nên chiếm tỷ trọng phù hợp trong danh mục đầu tư, song song với cổ phiếu, trái phiếu hoặc vàng tùy theo khẩu vị rủi ro. Việc sử dụng đòn bẩy tín dụng cần được cân nhắc kỹ trong bối cảnh lãi suất và chính sách tiền tệ có thể thay đổi theo chu kỳ kinh tế. Theo khuyến nghị của nhiều chuyên gia, quản trị rủi ro quan trọng hơn chạy theo cơ hội ngắn hạn. Đối với khu vực Bắc Hà Nội, tiềm năng phát triển là có cơ sở khi xét đến vị trí gần sân bay và định hướng mở rộng đô thị. Tuy nhiên, mức độ thành công cuối cùng vẫn phụ thuộc vào tiến độ hạ tầng kết nối, khả năng thu hút doanh nghiệp và sức khỏe chung của nền kinh tế. Giữ tâm thế tỉnh táo, cập nhật thông tin từ nguồn chính thống và đánh giá dựa trên dữ liệu thực tế sẽ giúp mỗi nhà đầu tư đưa ra quyết định phù hợp với năng lực tài chính của mình. Đó mới là nền tảng cho sự bền vững dài hạn.